Cái người miền Bắc á, và Bắc Trung Bộ họ bị ảnh hưởng cực kỳ lớn bởi Nho giáo Trung Quốc. Họ bị gia trưởng ngay cả trong công việc, trong làm ăn. Người Bắc á, họ khá là mê tín và hay cái kiểu như là có thờ, có thiêng, có kiêng, có lành. Mình làm ăn với lại người Bắc á, thì họ rất là ít khi mà thanh toán hay là trả tiền vào cái ngày mùng 1. Ở miền Trung thì cái mảnh đất nó cằn cỗi, khó khăn từ ngàn xưa tới giờ, cho nên là họ rất là tiết kiệm, chắt chiu từng đồng một. Họ thực sự rất là thực dụng. Chính vì miền Trung và miền Bắc họ ép con cái học một cách cực đoan để đạt được những thành tích cao, cho nên về lâu dài nó thường nảy sinh một cái tư tưởng thượng đẳng về tri thức so với miền Nam và miền Tây. Miền Nam là cái vùng đất mới khai phá, nó hội tụ cái di dân từ ngoài Bắc, từ ngoài Trung, cộng đồng Hoa Kiều, Khmer, Champa. Chính cái sự pha trộn này nó tạo nên một cái xã hội cởi mở, phóng khoáng và ít bị gò bó hơn. Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một video để nói về sự khác biệt của người dân ba miền Bắc Trung Nam nhé. Thực ra mình cũng khá là tự tin trong cái chủ đề này vì bản thân mình, cha mẹ là người gốc ngoài Bắc, nhưng mình sinh ra và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh, từ nhỏ toàn học và chơi với bạn bè người Nam à. Lớn lên, mình cũng có học và ở châu Âu nhiều năm và có rất nhiều bạn là người miền Bắc, đặc biệt là người Hà Nội. Sau này lấy vợ thì nhà vợ lại là người gốc Huế và Khánh Hòa. Nói cách khác thì mình sống và tiếp xúc với người Bắc, Trung, Nam mỗi ngày. Chính vì vậy mà mình có cái cơ hội được trải nghiệm và quan sát rất là rõ những cái điểm khác biệt từ cách nói chuyện, cách ứng xử đến thói quen sinh hoạt của người dân từng miền. Trong video này, chúng ta sẽ tìm hiểu người dân ba miền khác nhau như thế nào và vì sao lại như vậy nhé. Nhưng đầu tiên mình cũng nói luôn, đây chỉ là cái ý kiến và quan điểm cá nhân của Sơn, dựa trên những cái trải nghiệm thực tế của bản thân, chứ hoàn toàn không có ý phán xét hay phân biệt vùng miền. Vì bất kỳ một vùng đất nào nó cũng có cái hay và cái dở, kể cả ở trên thế giới cũng vậy. Nếu có gì chưa đúng, các bạn hãy thông cảm và hãy bình luận bên dưới để cho mình biết nhé. Đầu tiên mình sẽ nói sơ qua về khí hậu và địa lý, bởi vì hai yếu tố này nó ảnh hưởng rất lớn đến tính cách và lối sống của con người trong cái vùng khí hậu đó. Có một nhà triết học Montesquieu người Pháp, trong cuốn The Spirit of Law năm 1748 thì ông có nói quyền lực của khí hậu là cái quyền lực đầu tiên và mạnh mẽ nhất trong mọi quyền lực. Khí hậu ảnh hưởng đến tâm trí, tính cách và phong tục, tập quán của các dân tộc. Ngoài ra còn có nhà địa lý khí hậu học, nhân văn học người Mỹ Ellsworth Huntington, trong cuốn Civilization and Climate năm 1915, ông có nói khí hậu là một trong những yếu tố chủ chốt quyết định sự phân bố, thói quen và thậm chí là nền văn minh của loài người. Nhìn chung thì qua hàng ngàn năm lịch sử loài người cũng như các nghiên cứu thực tế của các nhà khoa học thì người dân ở những cái xứ lạnh đó, họ thường kỹ tính hơn, chu toàn hơn và sống khép kín hơn. Nguyên nhân là họ phải đối mặt với một cái mùa đông dài và khắc nghiệt hàng năm, buộc họ phải rèn luyện cái tính cách cẩn thận, tiết kiệm và chu đáo, chuẩn bị cho tương lai. Lâu dần nó hình thành một cái nét văn hóa cũng như là một cái tính cách đặc trưng của những cái người dân xứ lạnh. Ngược lại thì ở những cái vùng khí hậu nóng á, người dân họ không có phải chịu áp lực phải tích trữ hay chuẩn bị cho cái mùa đông, cho nên về lâu dài nó hình thành một cái tính cách cởi mở hơn, phóng khoáng hơn và thân thiện hơn. Trở lại với khí hậu ở ba miền Việt Nam thì ở Bắc Trung Bộ và miền Bắc họ có 4 mùa rõ rệt: xuân, hạ, thu, đông, cho nên họ có thể mặc đồ theo 4 mùa rất là đẹp. Đặc biệt là vào mùa lạnh thì người dân thường ăn mặc rất là lịch sự, mặc vest, mang giày đầy đủ. Ra ngoài Bắc vào mùa lạnh mà thấy các chú xe ôm hay là những người bán hàng rong mà mặc đồ vest là rất bình thường luôn. Còn ở Nam Trung Bộ và miền Nam thì do cái khí hậu nóng quanh năm cho nên là người dân mặc đồ đơn giản thôi. Nếu không có gì đặc biệt thì quần đùi, áo thun là chủ yếu. Ở Sài Gòn mà các bạn bắt gặp những anh chị mặc vest chỉnh tề thì mình nghĩ 80% là xe bất động sản hoặc là bán hàng đa cấp. Về đồ truyền thống thì người dân ba miền cũng có những bộ đồ đặc trưng khác nhau ở mỗi vùng. Miền Bắc thì nam có áo dài, nữ có áo tứ thân,
Miền Trung thì có áo dài và áo Nhật Bình. Miền Nam, đặc biệt là miền Tây thì có áo bà ba. Thứ hai, mình sẽ nói về giao tiếp trong gia đình của người dân ba miền. Thì có thể nói đây là cái khác biệt rõ ràng nhất và khó chấp nhận nhau nhất. Cái người miền Bắc và Bắc Trung Bộ họ bị ảnh hưởng cực kỳ lớn bởi Nho giáo Trung Quốc. Họ rất là chú ý cái lễ nghi tôn ti trật tự. Ví dụ như sáng ngủ dậy là phải chào nhau. Con chào bố, con chào mẹ, cháu chào dì, cháu chào tím, cháu chào cô. Nói chung là chào hết cả nhà. Trước bữa ăn thì phải mời từng người. Ví dụ một người trước khi ăn có thể phải nói cháu mời ông bà, con mời bố mẹ, cháu mời bác, cháu mời chú, cháu mời cô, dì. Và phải đợi người lớn gắp trước rồi mới đến các người nhỏ tuổi hơn, theo thứ bậc. Trong cái bữa tiệc gia đình đông người, có khi chờ đợi mời chào nhau mãi, thức ăn nguội hết rồi vẫn chưa được ăn. Chính vì cái văn hóa quá coi trọng lễ nghi tôn ti trật tự nên dẫn đến hình thành một cái áp lực vô hình trong gia đình với tư tưởng khá là gia trưởng ở những người lớn tuổi hơn. Ví dụ như con cái được dạy phải tuyệt đối nghe lời ông, bà, cha, mẹ, không cho nói hay cãi lại. Vợ phải nghe lời chồng, em phải nghe lời anh chị. Như vậy mới là ngoan. Chỉ cần có ý nghịch lại thôi hoặc là lệch sóng thôi là y như rằng bị quát và phán những câu kiểu như mày biết cái gì mà nói. Trứng đòi khôn hơn vịt, hoặc là cầm đèn chạy trước ô tô. Thậm chí cho một bạt tai là bình thường. Lâu dần nó hình thành một cái văn hóa gia trưởng, thiếu giao tiếp và phản biện giữa các thế hệ. Người nhỏ thường phải chịu đựng người lớn, và người lớn thì luôn tự cho mình là đúng, là giỏi. Nhưng chính bản thân người lớn thì cũng rất áp lực để dạy dỗ con cháu, vì luôn luôn phải tự soi mình, tự xét mình để làm gương cho thế hệ sau, thì nói chúng nó mới nghe. Còn người miền Nam thì họ thoáng hơn một chút, không quan trọng nghi thức lắm. Vào bữa ăn, họ có thể ngồi xuống là ăn luôn. Ai ăn trước cũng được, không cần mời chào gì hết. Ông bà, cha mẹ, con cháu nói chuyện đùa giỡn rôm rả. Thậm chí người lớn xưng tên với người nhỏ, gọi con cháu là ông nhỏ, bà nhỏ. Thực sự rất là gần gũi. Giữa các thế hệ người Nam, thực sự họ ít cái khoảng cách hơn và thân thiện hơn. Chính vì vậy nên các gia đình trong Nam khi nghe con gái yêu hoặc muốn lấy chồng người Bắc, Bắc Trung Bộ, thì thường tỏ ra thận trọng và e dè do họ sợ cái tính cách gia trưởng cũng như sự khác biệt trong văn hóa gia đình của hai miền. Tuy nhiên, việc thoáng quá trong giao tiếp gia đình cũng dẫn đến việc con cháu nó hay nói leo lắm. Nó nói ngang hàng, hay cãi và nói trống không, nói cái gì nó cũng nói lại hết. Đối với người Nam thì họ cảm thấy bình thường, nhưng với người Bắc thì việc này thực sự rất là khó chịu, thậm chí là không thể chấp nhận được. Tiếp theo, phần thứ 3 là trong giao tiếp xã hội. Thì người Bắc và Bắc Trung Bộ họ nhìn thấy người quen là phải chào liền, chào lớn thành tiếng, đôi khi chào như hét luôn. Ví dụ, anh Sơn ơi, đang đi đâu đây? Đang làm gì thế? Đó, nó phải vậy đó. Còn người Nam và Nam Trung Bộ thì thấy nhau thì đa số họ mỉm cười gật đầu. Còn không thì quay mặt luôn làm lơ càng tốt. Khi nói chuyện bình thường thì người Bắc họ nói rất là hay, rất lưu loát, rất ngọt, câu từ văn chương hoa mỹ, nhưng có điều là họ hay thêm phụ huynh vào và hay nói quá lên lắm. Họ hay nói lố lắm, hay thể hiện có nhiều mối quan hệ, đặc biệt là có mối quan hệ với quan chức, ông này bà nọ để nâng tầm bản thân, mặc dù không biết là có quan hệ thật hay không. Cái này là bởi vì ở ngoài Hà Nội, ở ngoài Bắc, họ là cái trung tâm chính trị từ ngàn năm nay rồi, cho nên cái việc mà thể hiện cái quan hệ đối với quan chức hay chính quyền giống như là nó đã ăn sâu vô máu để thể hiện cái đẳng cấp của bản thân, của gia đình. Mặc dù là không biết họ có quan hệ thật hay không nhé, nhưng mà cứ phải nói như vậy đã. Tuy nhiên ẩn sâu bên trong thì người Bắc họ khá là nóng tính. Khi chửi nhau thì họ thể hiện một phiên bản hoàn toàn khác biệt. Họ có thể chửi liên tục, câu từ rất nặng nề, tục tĩu và rất thích làm phụ huynh người khác. Như kiểu đờ mờ, biết bố mày là ai không? Cái người miền Trung thì họ thật thà hơn một chút.
Không có nghĩa là thật hoàn toàn nhé, thật thà hơn một chút. Nhưng đôi khi họ thẳng thắn quá, bộc trực. Nếu mà nghe không quen có thể thấy cực kỳ khó chịu. Đặc biệt là người Nam Trung Bộ. Nếu như mà các bạn đang có vay mượn tiền người Nam Trung Bộ mà chưa kịp trả, thì mình khuyên các bạn nên trả sớm đi trước khi quá muộn. Còn người miền Nam trong giao tiếp xã hội thì phải công nhận là họ hiền lành nhất trong 3 miền. Trong cả cách nói chuyện và giao tiếp. Hiền lành nhất trong 3 miền thôi nhá, chứ không phải là hiền lành so với thế giới. Chỉ có những thành phần xã hội thì mới hay dùng những câu từ tục tĩu, còn lại thì họ khá hòa nhã. Ngay cả khi va chạm giao thông, nếu không có gì nghiêm trọng thì cách xử lý cũng khá êm đẹp. Không kiểu nhảy bổ vô chửi nhau rồi đánh nhau ngay. Hay là gọi phụ huynh nhau ngay. Khi cãi nhau thì họ cũng chửi nhau đấy, nhưng nhanh rồi bỏ đi. Chính vì thế nên rất ít người Nam ra Bắc có thể sống và lập nghiệp được, đơn giản vì họ không thích và họ khó hòa nhập vào cái cộng đồng ngoài Bắc, cũng như là không cạnh tranh được. Và quan trọng nhất là họ cũng không cần ra Bắc, vì trong Nam đã có một cái vùng Đông Nam Bộ rất là phát triển so với cả nước. Thứ tư là về tư duy kinh tế và hợp tác làm ăn. Về việc này thì mình xin lỗi phải nói thẳng luôn là người ngoài Bắc họ rất là phức tạp. Trong làm ăn họ nói lý thuyết rất giỏi, thao thao bất tuyệt, nhưng họ bị ám ảnh bởi cái tiền bạc, cái quyền lực, và họ bị gia trưởng ngay cả trong công việc, trong làm ăn. Một cái sự việc hay một cái món đồ rất là bình thường luôn đó, nhưng mà họ có thể tâng bốc, nói hoa mỹ như rồng bay phượng múa để làm sao cho bạn vào chồng và lừa bạn mua. Đôi khi họ lừa đối tác chỉ để cảm thấy thỏa mãn cái tôi cá nhân, là tao khôn hơn mày, mày tuổi gì. Nhiều khi ký hợp đồng rõ ràng thế đấy, nhưng họ có thể trở mặt bất kỳ lúc nào. Thỏa thuận hôm trước hay hôm sau làm khác luôn, cũng không có sao hết. Chốt đơn hôm trước, hôm sau gọi không nghe máy luôn, cũng là điều hết sức bình thường. Và rất hay nói một đằng làm một nẻo. Mình thực sự khuyên các bạn không nên làm ăn với người Bắc nếu như bạn thực sự không hiểu rõ họ. Ở đây không phải là họ khôn hơn những vùng miền khác nhé, mà là bạn sẽ không bao giờ biết được người ngoài Bắc họ thực sự đang nghĩ cái gì và có mục đích gì. Tuy nhiên phải lưu ý, ở đâu cũng có người này người kia. Người Bắc cũng có rất nhiều người làm ăn cực kỳ giỏi và làm ăn chân chính đàng hoàng. Quan trọng là bạn có tìm ra được họ và hợp tác hay không. Nếu tìm được thì xin chúc mừng bạn, vì họ rất nhanh nhạy trong làm ăn kinh tế, và đôi khi đằng sau họ còn có một mạng lưới quan hệ sâu rộng và cực kỳ mạnh để hỗ trợ thực hiện được những cái dự án rất là lớn và không tưởng với người bình thường. Còn người miền Trung thì có thể là cùng hoạn nạn khi khó khăn, nhưng khi bắt đầu khá lên thì cái tư duy cá nhân và đố kỵ rất là lớn. Khi làm ăn thì họ tính toán chi ly cực kỳ kỹ, suy nghĩ thâu đêm, suốt sáng. Nhưng mà cái lúc mà thực sự đầu tư thì họ lại hay đầu tư không tới, làm nửa vời. Nhưng họ cực kỳ chi ly. Người miền Nam thì làm ăn thật thà hơn, nhưng lại hay bị dụ và làm tùy hứng, theo trào lưu, chứ nhiều khi cũng không có nghiên cứu kỹ. Ví dụ thấy người ta mở quán cà phê nhiều thì cũng hứng lên, mang hết tiền ở nhà xong rồi vay mượn thêm mở quán cà phê. Rồi hợp tác làm ăn thì thường thiệt thòi do tin người quá, và khi có vấn đề gì thì ngại va chạm và ngại nói thẳng. Nguyên nhân ở đây thì cái cách làm ăn nó chịu tác động lớn từ lịch sử phát triển. Miền Bắc họ gắn với trung tâm chính trị, cho nên quan hệ xã hội và làm ăn của họ rất là coi trọng cái biết ai, quan hệ với ai và con ông cháu cha. Ở miền Trung thì cái mảnh đất nó cằn cỗi, khó khăn từ ngàn xưa tới giờ, cho nên là họ rất là tiết kiệm chắt chiu từng đồng một. Họ thực sự rất là thực dụng. Cái gì cần thiết lắm họ mới mua, còn không thì họ không bao giờ bỏ tiền ra mua bất kỳ một món đồ gì dư thừa là không có. Miền Nam là vùng đất mới, khai khẩn, cho nên họ năng động hơn, chịu ảnh hưởng của phương Tây, cho nên họ dám mạo hiểm
và thử thách nhiều cái mới. Nhưng cũng chính vì thế mà họ cũng rất hay thất bại. Tiếp theo là về cái cách người dân ba vùng tiêu tiền như thế nào. Người Bắc truyền thống thì họ khá tiết kiệm, nhưng ngược đời là lại rất là sĩ diện. Thấy hàng xóm mua được cái ô tô thì cũng gom góp hết tiền ở nhà đi mua cái ô tô cho bằng bạn bằng bè. Mặc dù là có thể cả tháng mới đi một lần. Cái nhà thì nhỏ xíu, nhét cái ô tô vô khó khăn nhưng cũng mua cho bằng được. Và điển hình là một người rất nổi tiếng như tỷ phú số 1 Việt Nam thì cũng nói một câu là VinFast muốn phát triển và cắm cờ ra thị trường quốc tế, mà đã cắm thì phải cắm ở Mỹ cho oai. Ở đây mình không bàn về cách làm việc hay kết quả của VinFast, nhưng câu nói này của ông Vượng nó thể hiện đầy đủ cái tính sĩ diện của người Bắc, là thích oai, thích thể hiện trước đã, còn kết quả tính sau. Ở trên mình nói đến cái người Bắc truyền thống thế hệ trước, chứ còn người Bắc trẻ thì cũng khác rất là nhiều rồi. Ai có tiền chút cũng tiêu xài hoang phí để thể hiện bản thân. Mình có rất nhiều bạn bè ở Sài Gòn và Hà Nội, thì mình chắc chắn là đám bạn ngoài Hà Nội của mình thích mua và sử dụng hàng hiệu hơn rất nhiều. Bạn bè ở Sài Gòn thì nó mua sắm thực dụng hơn và không nhất thiết phải là đồ hiệu. Chỉ cần dùng tốt là được. Còn ở mảnh đất miền Trung nắng gió cằn cỗi thì cái người miền Trung truyền thống cùng kỹ lưỡng luôn. Họ mua sắm vô cùng thực dụng. Nếu không thực sự cần thiết thì họ không bao giờ mua. Khi ai gợi ý mua cái gì thì đa số họ sẽ có 1001 lý do để bác đi vì không cần thiết. Con cháu lớn lên thì đa số bỏ lên Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh hoặc đi xuất khẩu lao động để kiếm tiền trả nợ và chắt chiu từng đồng gửi về cho ông bà cha mẹ xây nhà. Ở miền Trung khi mà họ chưa thật sự giàu có thì không bao giờ người miền Trung hoang phí. Ở miền Trung thì có những ngôi làng xưa kia rất là nghèo khó, nhưng bây giờ thì đã mọc lên hàng chục, thậm chí hàng trăm căn nhà cao tầng khang trang. Và đó là kết quả của những tháng năm miệt mài lao động của những người con xa xứ. Người miền Nam thì với một vùng đất phì nhiêu, màu mỡ, với đồng bằng sông Cửu Long và các trung tâm kinh tế truyền thống khá sầm uất như Sài Gòn, Chợ Lớn, Biên Hòa, Cần Thơ, cộng đồng dân cư cởi mở vui vẻ và phóng khoáng hơn rất nhiều. Dân làm công ăn lương cuối tháng lãnh tiền đi chơi ăn nhậu hết là bình thường luôn. Chi tiêu mua sắm là cái thú vui hàng ngày phải làm. Vui cũng shopping, buồn cũng shopping. Chia tay người yêu cũng đi shopping cho đỡ đau lòng. Hết tiền thì làm thẻ tín dụng quẹt trước, cày cả đời trả sau, không sao hết. Nhưng chính vì điều này mà nền kinh tế miền Nam thường nó phát triển hơn, mạnh hơn và bền vững hơn, do sở hữu được một lực lượng tiêu dùng phóng khoáng và hùng hậu, giúp kích thích nền sản xuất và dịch vụ đi kèm. Tiếp theo là về giáo dục và cách nuôi dạy con cái. Thì ở ngoài Bắc họ mắc một cái bệnh thành tích rất là nặng. Suốt ngày ép con đi học hết môn này đến môn khác. Và cực kỳ gia trưởng, hay quát nạt con cháu. Kiểu như mày không nghe, tao tát vào cái mặt mày bây giờ. Tao đập mày một trận bây giờ. Nhưng ngược lại họ rất hay khoe con. Và qua đó thì gián tiếp khoe bản thân mình. Ở miền Trung thì họ cũng kỷ luật khắt khe, cũng gia trưởng không kém miền Bắc. Cái người miền Trung họ cũng rất là gia trưởng nha các bạn. Thường dạy con chịu khó, tiết kiệm và nhẫn nhịn vì gắn liền với cái hoàn cảnh khó khăn của vùng đất. Người trong Nam thì họ thoáng hơn. Con cái nó phát triển tự nhiên và ít bị ép buộc đạt cái thành tích và được coi trọng thực tế hơn là lý thuyết. Chính vì miền Trung và miền Bắc họ ép con cái học một cách cực đoan để đạt được những thành tích cao. Cho nên về lâu dài nó thường nảy sinh một cái tư tưởng thượng đẳng về tri thức so với miền Nam và miền Tây. Thanh niên ngoài Bắc thì nó giỏi lý luận, giỏi lý thuyết, nhưng về tư tưởng thì lại không thoáng và đa dạng như thanh niên miền Nam. Về phương ngữ và giọng nói ba miền, người Bắc có một cái giọng nói lớn, uy lực, câu cú rõ ràng, mạch lạc, từ ngữ rất là phong phú, nhưng đôi khi nghe nó hơi gắt. Nếu mà nghe tin tức hay là thuyết trình bằng giọng Bắc, đặc biệt là giọng ở Hà Nội, thì rất là tròn trịa, rất là chỉn chu,
Và hiện nay có thể xem cái giọng Hà Nội là giọng chuẩn nhất. Chuẩn nhất không có nghĩa là đúng hết nha các bạn. Hà Nội cũng nói rất là nhiều từ sai, ví dụ như cái âm R thì họ đọc hết thành âm giờ, già rồi thì họ kêu là già rồi, đi xem múa rối hay là rõ ràng thì nói là rõ ràng, múa rối. Âm TR trờ thì họ đọc thành âm chờ. Ví dụ trẻ em thì họ đọc là trẻ em, trẻ trâu thì họ đọc là trẻ trâu. Đó. Ngoài ra thì giọng Bắc cũng có cái vùng xung quanh hoặc xa Hà Nội thì họ hay nói cái âm L và N nhầm lẫn với nhau. Người miền Trung thì phương ngữ quá nặng, kể cả ngày cũng không hết các từ họ nói sai. Nhiều nơi cảm giác như họ nói một cái ngôn ngữ khác so với phần còn lại của đất nước. Thậm chí cùng là người miền Trung nhưng không hiểu nhau là điều hết sức bình thường. Người miền Nam thì họ có một cái giọng nói nhẹ nhàng hơn, lành hơn, nghe êm tai hơn, nhưng câu cú không dứt khoát. Khi trình bày cái gì thì nó hay bị lan man và không rõ ràng. Nói từ cũng sai nhiều. Ví dụ cái chữ V họ đọc hết thành chữ V họ đọc hết thành giờ. Ví dụ con voi thì nói con voi. Việt Nam vô địch thì họ nói thành Việt Nam vô địch. Dấu ngã thì đọc thành dấu hỏi. Dấu ô thì đọc thành dấu ơ. Ví dụ như con tôm thì họ đọc thành con tôm. Nói chung là rất nhiều. Vùng nào cũng từ sai rất nhiều. Nhưng giọng miền Nam thì đặc biệt phù hợp với phim ảnh, nhất là các phim Hồng Kông hay Trung Quốc. Nói thật, xem phim mà lồng tiếng giọng Nam thì nhức cái nách. Còn phim nào mà lồng tiếng giọng Bắc thì xin lỗi mình không xem nổi. Các bạn tưởng tượng mà Tào Tháo mà nói giọng Bắc thì thua. Còn ai can đảm lồng tiếng phim giọng miền Trung thì thôi. Nguyên nhân cái giọng nói nó phản ánh cái sự phân bố địa lý, lịch sử. Miền Bắc giọng Hà Nội được coi là chuẩn vì ở đó là trung tâm chính trị văn hóa. Miền Trung do cái địa hình nó chia cắt, cho nên cái giọng vùng miền rất là nặng và có nhiều từ địa phương. Miền Nam thì văn hóa được giao thoa với nhiều cái vùng đất khác và dân tộc khác như Khmer, người Hoa, cho nên cái giọng họ cũng mềm và dễ nghe và rất là nhiều từ vay mượn từ các dân tộc khác. Tiếp theo là về nghệ thuật và văn hóa tinh thần. Người Bắc thì có quan họ, ca trù, chèo. Về hài thì có gặp nhau cuối năm này kia. Người miền Trung thì có nhã nhạc cung đình, hò, tuồng. Ở trong Nam thì có đờn ca tài tử, cải lương hay là bolero. Thường thì cái người miền Bắc á, họ không có cảm nhận được cái cải lương, và người miền Nam thì họ không cảm nhận được tuồng, chèo, quan họ. Người Bắc đánh giá cái hài miền Nam là nhạt và dễ dãi, dễ cười. Người Bắc họ không có cười nổi. Còn người Nam thì họ không xem hài Bắc hay là gặp nhau cuối năm vì họ không hiểu và không thích xem cái kiểu hài mà diễn hôm trước hôm sau mới cười nổi. Ở ngoài Bắc thì nói là thâm thúy hay là cần phải hiểu biết này kia thì mới cười được, nhưng thực chất là không cần thiết. Khi bạn diễn hài thì nên cười liền thì nó mới có giá trị. Nhưng cả ba miền đều cực kỳ yêu thích nhạc bolero và tân nhạc. Tiếp theo là về khẩu vị ba miền. Về cái này thì cực kỳ thú vị nha các bạn. Mình cực kỳ thích đồ ăn Việt Nam. Phải nói là cực kỳ ngon so với các đồ ăn trên thế giới. Bởi vì mình cũng đi du lịch nhiều rồi, mình biết đồ ăn Việt Nam là cực kỳ ngon luôn. Nhưng mà tại sao mà thế giới vẫn còn chưa biết nhiều là bởi vì á, trước đây Việt Nam mình đang còn nghèo, cho nên chưa có biết quảng bá, chưa có đưa ra thế giới được nhiều cái tinh túy của món ăn Việt Nam. Hiện nay đất nước đang phát triển dần và chúng ta đang có một cái nguồn lực lớn dần để có thể quảng bá, phát triển và thậm chí là mở những cái nhà hàng Việt Nam ở nước ngoài. Và hiện nay thực sự là người nước ngoài đang rất là thích các món ăn Việt Nam. Các bạn lên YouTube thì có thể thấy là rất là nhiều YouTuber hay là khách du lịch là cực kỳ yêu thích đồ ăn Việt luôn. Trở lại với đồ ăn ba miền thì miền Bắc á, họ ăn thanh đạm hơn, ít cay ít ngọt hơn, và họ chú trọng cái vị truyền thống như hành gừng, mắm tôm, và nó thể hiện rõ qua các món như là phở Bắc thì nó không có nhiều cái rau, nó không có giá và cái nước nó cũng thanh hơn, hay là cái món bún đậu mắm tôm này kia đó, cực kỳ ngon. Hà Nội thì rất nhiều món ngon nha các bạn. Miền Trung thì do cái vùng đất này có lịch sử khá khó khăn cho nên họ hay chặt to kho mặn để ăn được nhiều cơm mà ít thức ăn thôi.
Cho nên là về lâu dài nó hình thành một cái khẩu vị đậm đà, cay, mặn, nhiều gia vị, ớt, mắm. Nó trở thành cái truyền thống. Ví dụ như bún bò Huế mà ăn ở miền Trung thì cái nước nó thậm chí nó hơi sệt sệt luôn á, nó ngon lắm. Ăn ở Huế hay là ở Nha Trang, Đà Nẵng thì thôi rồi. Đồ ăn miền Nam thì cũng cực kỳ ngon luôn, đặc biệt ở Sài Gòn. Cái vị thì ngọt hơn, béo hơn, ít cay hơn và họ hay dùng nước dừa. Các món nổi tiếng như là cơm tấm, hủ tiếu, cà ri gà này kia thì không cần phải nói nữa ha. Nói chung đồ ăn Việt Nam là nhất cái nét. Cuối cùng là về tôn giáo và tín ngưỡng. Thì ở ngoài Bắc họ có Tam giáo đồng nguyên, Phật, Nho, Đạo. Nó ảnh hưởng sâu sắc đến cái hành vi của người dân ngoài Bắc thông qua các lễ hội truyền thống và thờ cúng tổ tiên. Ở ngoài Bắc họ khá là mê tín. Cái gì cũng phải hợp mạng họ mới chịu. Cái kiểu như có thờ, có thiêng, có kiêng, có lành. Tiền không có đâu nhưng mà cũng phải tìm mua cái sim số điện thoại, số đẹp, số hợp mạng. Rồi mua xe ô tô thì ví dụ như họ thích màu trắng đi, nhưng mà màu đỏ thì mới hợp mạng, thì họ cũng sẵn sàng bỏ qua màu trắng mua màu đỏ luôn. Làm cái gì họ cũng kêu nhà sư đến cúng bái. Tân gia họ cũng kêu nhà sư đến cúng. Khai trương công ty họ cũng kêu nhà sư đến cúng. Rồi đám ma, đám giỗ ở nhà, tất cả mọi thứ đều kêu nhà sư đến cúng hết. Hay là họ ít khi nào mà trả tiền vào buổi sáng. Hay là họ không mua đồ, không chuyển nhà, không xây nhà vào cái tháng cô hồn. Đó, cái kiểu như vậy á. Còn ở miền Trung thì Phật giáo Huế từng là một cái trung tâm lớn và Công giáo phổ biến ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị này kia. Họ có một cái tín ngưỡng làng xã rất là bền chặt. Về cơ bản là cũng rất là mê tín. Trong Nam, do cái văn hóa giao thoa với nhiều dân tộc khác, cho nên là họ rất là đa dạng về tín ngưỡng. Phật giáo, Công giáo, Cao Đài, Hòa Hảo, rồi Khmer Nam Bộ, rồi nhiều khi còn có một số nhỏ là đạo Hồi, nhưng mà cũng có ít thấy. Điều này nó làm nên cái tính dung hòa và khoan dung tôn giáo. Mê tín thì cũng có nhưng mà nhẹ hơn miền Bắc và miền Trung. Kết luận cuối cùng về ba miền như sau. Ở miền Bắc, từ lâu hàng ngàn năm nay, nó là cái trung tâm chính trị và văn hóa, nơi đặt cái kinh đô Thăng Long, Hà Nội. Vì thế cho nên là người miền Bắc họ chịu ảnh hưởng rất là nặng nề của Nho giáo, coi trọng lễ nghi, trật tự xã hội, gia trưởng, không thích nghe ý kiến trái chiều, đặc biệt là cực kỳ sĩ diện và bệnh thành tích cực kỳ nặng. Người miền Trung thì do cái vùng đất hẹp, nhiều biến cố lịch sử, chiến tranh, thiên tai liên miên, khiến con người nơi đây họ rèn luyện được cái tính kiên cường, nhưng họ cực kỳ tiết kiệm và thực dụng. Nhiều khi nhìn họ rất là khắc khổ và đặc biệt là họ rất khó tính và thường không đồng ý với ý kiến của người khác. Kiểu gì họ cũng có thể bác bỏ và nói ngược lại được. Họ nói chuyện bình thường nhưng người ngoài nghe có thể là tưởng là họ đang cãi nhau. Câu từ có thể nói là đả kích là thẳng tuột tuột luôn, không ngại va chạm gì hết. Miền Nam là cái vùng đất mới khai phá, nó hội tụ cái di dân từ ngoài Bắc, từ ngoài Trung, rồi cộng đồng Hoa Kiều, Khmer, Champa. Chính cái sự pha trộn này nó tạo nên một cái xã hội cởi mở, phóng khoáng và ít bị gò bó hơn. Con người cũng vì thế mà thoải mái và thực dụng hơn rất nhiều, không bị ảnh hưởng nhiều bởi các lề thói làng xã hay xã hội xưa cũ. Cuối cùng thì mỗi miền đều có cái hay và cái dở riêng. Người Bắc họ sắp xếp tổ chức giỏi, người miền Trung thì bền bỉ, chịu khó, người miền Nam thì năng động và phóng khoáng. Ba miền khác nhau nhưng bổ sung cho nhau, tạo nên một bản sắc Việt Nam thú vị, đa dạng và thống nhất. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu thấy hay, hãy cho mình một like và nhớ nhấn đăng ký kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.